Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng thực hiện một món ăn đơn giản từ nguyên liệu rất quen thuộc. Sau khi hoàn thành, nhìn giống như những cái cò sò điệp lớn vậy đó các bạn. Bên trong có nhân thịt mềm ngọt kết hợp vị béo an toàn từ thực vật chứ không phải từ mỡ, rất dễ chịu, có thể ăn riêng mà không hề bị ngán, lại rất đầy đủ dinh dưỡng. Để mình giới thiệu thành phần nguyên liệu trước khi vào bếp thực hiện món ăn này nha. Nhớ bấm đăng ký kênh để theo dõi những video nấu ăn của mình nha các bạn. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình thường sử dụng dưới phần thông tin mô tả của video nha. Trước tiên mình đi sơ chế các nguyên liệu này trước nha các bạn. Hành lá thì phần gốc mình đập dập và băm nhuyễn nó ra. Phần lá thì mình cắt nhỏ ra. Tỏi thì mình đập dập để tách vỏ nè. Sau đó mình băm nhuyễn ra nha. Tiếp theo thì mình sẽ đi ướp thịt. Mình có 400g thịt bằm. Mình ướp vào đây nửa muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh hành tím băm, 1 muỗng canh hành lá. Và cuối cùng cho thêm 1 muỗng canh nước mắm. Sau đó trộn đều lên ha. Mình để ở đây khoảng 10 phút cho thịt thấm đều gia vị. Trong lúc chờ đợi thì mình đi cắt cà tím. Trước khi cắt thì mình chuẩn bị một thau nước. Cho vào đây 1 muỗng cà phê muối. Đầu tiên mình cắt một đường dày khoảng 5mm nhưng không cắt đứt nha. Sau đó mình cắt thêm một đường nữa. Lần này thì mình cắt rời ra luôn. Bây giờ mình có một khoanh cà tím có thể mở ra được như thế này. Lát nữa đó mình nhồi thịt vào giữa. Sau khi cắt xong thì mình cho ngay cà tím vào thau nước để cà tím ra hết nhựa và không bị đen ha các bạn. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho đến hết nha. Và mình dùng cà tím trái lớn nên rất là dễ cắt. Ở đây mình cũng có cà tím trái nhỏ. Các bạn cũng làm tương tự ha. Cà tím nào cũng ngon và giàu chất dinh dưỡng hết. Nếu không có cà tím thì các bạn cũng có thể thay thế bằng các loại rau củ quả khác như là bầu bí, bí ngòi, rất là ngon. Bây giờ thì mình đi nhồi thịt luôn nha. Lấy cà tím đã ngâm ra khỏi nước và nhớ dùng giấy bếp lau thấm bớt nước. Sau đó mình cho thịt vào trong ruột cà tím. Làm như thế này nè các bạn. Lượng thịt cho vào vừa đủ thôi, không quá nhiều dễ bị lòi ra bên ngoài đó. Ít quá thì ăn không ngon nha các bạn. Mình làm tương tự như vậy cho đến hết nha. Cà tím nhỏ mình cũng nhồi nhân vào tương tự như vậy ha. Rất dễ phải không các bạn? Phần nhồi nhân như vậy là xong. Bây giờ mình đi pha hỗn hợp bột chiên giòn để nhúng cà tím nha. Ở đây mình có 250g bột chiên giòn. Và mình cho vào đây 300ml nước. Khuấy đều cho bột thành hỗn hợp sền sệt như thế này là được. Đừng lỏng quá cũng đừng đặc quá nha các bạn. Đặt chảo lên bếp và mình cho dầu vào. Chiên ngập dầu sẽ giúp cà chín đều và đẹp ha. Đợi cho dầu nóng thì mình nhúng cà tím vào hỗn hợp bột. Và cho ngay vào chảo dầu nóng. Wow, nhìn nó giống mấy cái cò sò điệp khổng lồ quá ha các bạn. Nhớ thăm chừng và trở đều tay để cà không bị cháy nha. Mình chiên ở lửa vừa để phần thịt bên trong được chín đều nha các bạn. Miếng cà bây giờ có màu vàng đều đẹp mắt rồi. Mùi thơm bốc lên thơm lắm các bạn ơi. Bây giờ mình vớt ra luôn nè. Mình cứ nhúng bột và chiên lần lượt cho đến hết nha. Món này có 2 cách ăn.
Các bạn có thể chấm với sốt mayonnaise hoặc tương ớt ăn trực tiếp, hoặc có thể làm thêm nước sốt rưới lên ăn kèm. Bây giờ mình sẽ làm luôn nước sốt để các bạn tham khảo nha. Đặt chảo lên bếp, cho vào một chút dầu ăn. Khi dầu nóng thì mình cho tỏi vào phi thơm lên. Tiếp theo mình cho vào chảo khoảng 50g thịt bằm, xào sơ cho thịt săn lại. Sau đó mình tạm tắt bếp và nêm vào đây 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh tương ớt, nửa muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê dầu mè, nửa chén nước lọc, và 1 muỗng cà phê đường. Khuấy đều lên cho tan. Sau đó mình pha một chút bột năng và mình cho vào nước sốt để nước sốt của mình được sánh ha. Khuấy đều cho đến khi hỗn hợp sôi rồi mình tắt bếp luôn. Bây giờ mình trình bày cà tím ra đĩa và rưới ngay nước sốt nóng hổi lên mặt đây các bạn. Wow, nước sốt nóng hổi thơm lừng rưới lên cà tím kho sò điệp nhìn hấp dẫn quá các bạn ơi. Cà tím bên ngoài phủ bột giòn tan, bên trong là lớp cà tím mềm, béo, thơm như thịt mỡ nhưng lại rất dễ chịu, chứ không gây ngấy. Cuối cùng là lớp nhân thịt thấm vị, mềm thơm, tất cả hòa quyện với nhau ngon vô cùng. Mình có thể ăn với nước sốt thịt như thế này, ăn với cơm hay là chấm trực tiếp với tương ớt rồi ăn riêng, ăn kiểu nào cũng thích hết các bạn. Nhờ vị béo tự nhiên của cà tím, món ăn vẫn giữ được sự thanh đạm, bảo đảm dinh dưỡng, ăn nhiều vẫn không bị ngán. Nếu thích cách chia sẻ của mình, các bạn nhớ đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để nhận được những thông báo sớm nhất khi mình có video nấu ăn mới nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nha.